Chào mọi người, đây là mình và đồng nghiệp cũ của mình vào năm 2018. Năm đó mình đi nước ngoài lần đầu tiên và cũng không hiểu sao thì cả nhóm lại quyết định chọn đi Myanmar. Nhưng rồi chúng mình đã có một chuyến đi cực kỳ đáng nhớ. Nhưng sau đó 3 năm thì đất nước Yên Binh này lâm vào nội chiến. Những ngày gần đây thì họ lại phải nhận thêm thảm họa động đất. Nhìn hàng loạt công trình lịch sử trở thành đống đổ nát, mình thực sự muốn chia sẻ lại hình ảnh của Myanmar trong quá khứ, một đất nước yên bình và đầy trầm tích văn hóa. Bọn mình đáp máy bay ở Saigon và ấn tượng đầu tiên là đường phố rất sạch sẽ, có nhiều cây xanh và không có xe máy, tại vì Myanmar đã cấm xe máy ở Saigon từ năm 2003. Nhìn em xì này, có phải quạ không? Sợ thế? Đây là con chim gì? Trước khách sạn. Đây là view khách sạn mà kia lại chọn. Đây là chú chim bồ câu lẻ loi đơn độc giữa bầy quạ. Đây, bầy quạ. Check mất. Sita Dika Dhamma Sita Tamaudana Rupana Adi Pisena Pisayo Mahabuddha Upada. Thống của người Myanmar. Oh. Một trong những điểm đến đầu tiên của bọn mình là chùa Sri Dagon, hay còn gọi là chùa vàng, nổi tiếng với những tòa tháp được dát vàng thật. Khi đêm đến, tháp lên đèn thì sẽ tạo thành một khung cảnh lung linh huyền ảo. Đến đây thì mọi người phải ăn mặc kín đáo và đặc biệt là phải đi chân đất. Mọi người thấy không, trung tâm thành phố không có xe máy, chim bồ câu thì ở khắp mọi nơi, nhưng mà hình ảnh làm mình hốt hoảng nhất là đây. Hàng chục con chim bồ câu đầu kình những sợi dây điện, chưa từng thấy trong đời luôn. Lúc đầu khi Linh đòi xin ống hút thì Thu đã nhăn hết cả mặt. Sau lúc chị phục vụ đưa ra cái này thì Thu cố lấy luôn. Tên đèn ống hút bằng inox. Kim loại. Riêng về ẩm thực thì đối với mình, Myanmar không quá hấp dẫn. Nếu mà ăn cả quán bản địa thì có đặc điểm là mặn và nhiều dầu mỡ. Bọn mình ăn tại các quán dành cho khách du lịch thì hợp miệng hơn. Nhưng mà riêng món trà sữa thì rất là ok. Khi đi về ai cũng mua vài túi lớn làm quà. Hỏi nốt, hôm nay trong số các bạn có ai trong lúc đi chân đất lên chùa thì có phải thích chó không? Hình như là Linh. Đang ăn. Người bị sao chứ? Đừng là người bị sao, người bị sao? Không bị mà vẫn. Saman. Ôi, đây là cái xe buýt đấy. Tên đèn. Ôi thôi vào bom rồi. Cụ Thổ Đỏ cũng là một ngôi chùa nổi tiếng đối với dân du lịch. Ở đây thì có hàng trăm tòa tháp nhỏ màu trắng. Khỏi phải nói là thích hợp như thế nào để chụp ảnh check-in. Và điểm đặc biệt là ở trong mỗi tòa tháp là một phiến đá được khắc kinh Phật, nên ngôi chùa này còn được mệnh danh là cuốn sách lớn nhất thế giới. Nhưng mà như chủ thích thì Mandalay nắng dã man, phơi đâu đứng chụp ảnh ở đây là cả một sự hy sinh. Mình đọc báo thấy câu You Being là một trong những địa điểm bị ảnh hưởng bởi động đất. Đây được coi là cái câu gỗ dài nhất và cổ nhất thế giới. Bọn mình vẫn đùa với nhau là cảm thấy bị lừa khi đến You Being. Tại vì ảnh trên mạng thì mô tả hoàng hôn ở trên câu đẹp tuyệt vời. Nhưng bọn mình không biết là mùa khô thì con sông này gần như cạn nước, cho nên không thể xuất hiện hình ảnh ninh thơ mà bọn mình mong đợi.
Đó là một Myanmar rất yên bình mà mình đã có dịp ghé thăm. Một đất nước với những người dân hiền lành nhất mà mình biết. Có cảm giác như từ trong cả ánh mắt và cách cư xử của họ đều có cái gì đó thấm đẫm tinh thần Phật giáo. Đây là một trong những chuyến đi ấn tượng nhất của mình cho đến nay. Bởi vậy mà khi nghe tin nổi chiến xảy ra ở Myanmar thì mình và những người bạn đồng hành của mình đã cảm thấy rất tiếc cho người dân ở đó. Và giờ thì họ còn phải chịu thêm thảm họa kép với trận động đất kinh khủng này nữa. Ở thời điểm mình dừng video thì đã có hơn 1.000 người chết ở Myanmar do trận động đất. Mình có một điều ước cửa miệng là cầu cho thế giới luôn hòa bình, ấm no, hạnh phúc. Đôi khi vẫn bị trêu chọc vì câu này nghe nó rất giáo khoa quá. Nhưng thực tế thì không phải ai trên thế giới cũng đã có được điều này. Cho nên một lần nữa, cầu cho thế giới luôn hòa bình, ấm no, hạnh phúc.